ba là cây nến vàng, mẹ là cây nến xanh, con là cây nến hồng, ba ngọn nến lung linh, ha ha ha, thắp sáng một gia đình. Gia đình, gia đình, ôm ấp tên những ngày thơ, cho ta bao nhiêu niềm thương quên. Gia đình, gia đình, vương vấn bước chân ra đi, ấm áp trái tim quay về. Gia đình, gia đình, ôm ấp ta những ngày thơ, cho ta bao nhiêu niềm thương mến. Gia đình, gia đình, bên nhau mỗi khi đơn đau, bên nhau đến suốt cuộc đời. Lung linh tình mẹ tình cha, lung linh cùng một mái nhà, lung linh cùng buồn cùng vui, lung linh hai tiếng gia đình. Ba là cây nến vàng, mẹ là cây nến xanh, con là cây nến hồng. Mẹ bao nhiêu tuổi? Mẹ 10 tuổi. Em 10 tuổi. Cái con tỉnh về hết chưa? Mẹ rồi. Rồi mình chơi trò chơi nhỏ chút nha. Dạ. Ai biết chơi con thỏ không? Dạ. Con thỏ. Con thỏ uống nước. Con thỏ chút thôi nha. Được không? Dễ mà đúng không? Dạ. Lại nha. Được rồi. Không em gỡ uống nước cho mùa hè em gỡ.
Thank you.